Đúng nữa. Ngon lắm chị. Ngon chị á. Tổ hoa như cứng nha. Bắt đầu vụ xuân rồi, ta chạy ít ngô đến bữa ta đợi đi mua hay. Dạ, một luống nhìn khá khô ăn đó đó. Em đang thích ăn ngô nón giá. Bố bố mà làm sườn ngô với cả là luộc ăn thịt ngô luôn đó. Để bố mố ra bắt ta đến xuống giữa bạc nữa. Bạc má vừa cho ta hải sản này chứ đúng rồi đó. Em định nữa chị ạ. Chị ơi, mấy cái làn đi hết khéo rồi. Mà em mới học được cách tải trứng rán hồ điệp để ta thử làm đấy. Để ta thử làm đấy. Nó làm thế nào? Dây ảnh gì ạ? Em nói nhân dây đúng không? Cứ tụt như thế này. Đó, xong rồi hết mấy cái sơn ý. Xong cắt đi mấy cái dây không có được chị. Thịt thán với trâu này giờ. Cái nhỏ chứ. Cái nhỏ bằng miếng thán á. Đóng sụp là thêm một lớp thán này chị. Chị để cái cây. Người ta bỏ cái gì nhé. Cứ đặt keo mua đấy. Cái này chị anh muốn su đi. Đây chị ạ. Ở trong nhà đó, còn nhiều chuối thắc hương cực. Em cũng nghĩ là món thiếu, em chỉ lắm. Chơi nặng thì làm kem chuối bọc sô-cô-la đi. Được á. Ê thì lên cả bên chuối này nhá. Đem bưng xuống bỏ rồi. Chưa anh đóng á. Làm bụng hay là mình chuối? Dạ. Chị ơi, chuối xong chưa? Thì xong đây đó. Em có cách như hai cực. Này đâu chị đó? Này đi, tán đồ bột của anh. Nó đẹp luôn. Rồi. Trời nóng hồi có thổi cái tới đây. Đúng nữa. Đang nhìn giống cái bít gì nữa. Đâu hay. Thử biết. Em làm nè. Ngon lắm chị. Ngon chị á. Tổ hoa như cứng nha. Nhớ tao mình cứng. Ngon. Ngon. Về làm ơn. Nói này.
Xin chào tất cả mọi người, mình là Thánh Thảo. Mình là Lâm Anh, kênh Thiếu Nữ Official. Hôm nay bọn mình làm các món từ quả chuối và tái sinh cho cây lan. Hy vọng mọi người sẽ thả tim cũng như follow kênh Thiếu Nữ Official để xem nhiều video hay ho hơn đấy nhá. Xin chào và hẹn gặp lại. Món gì đấy chị làm đấy? Ngon không? Ngon. Bên đi hai cô không đi học à? Dạ, hôm nay là thứ bảy mà chơi À nữa. dạ, Ở bây giờ là bất cùng quả của chị thầy. dạ, còn tô đây là cái này. Cái này, Đi chị mất. dạ, Ôi, quả này có cái gì rồi đây? Hồi đấy em giống đó. Có cả hàng luôn.